Tất cả mọi người rồi sinh ra có quyền bình đẳng, tạo hóa cho họ những quyền không ai có thể xâm phạm được. Trong những quyền ấy có quyền được sống, quyền tự do và quyền nhu cầu hạnh phúc. Người bất hủ ấy ở trong bản tuyên ngôn độc lập năm 1776 của nước Mỹ quy luận ra câu ấy có ý nghĩa là tất cả các dân tộc trên thế giới đều sinh ra bình đẳng, dân tộc nào cũng có quyền sống, quyền tự do và quyền tự do. Bản tuyên ngôn nhân quyền và dân quyền của quốc gia Pháp năm 1791 nhớ. Người ta sinh ra tự do và bình đẳng thì quyền đâu? Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
I'm about to see you.